Vâng, hello, em chào tất cả các bác và các bạn đã trở lại video kênh Cam Vải Lục Ngạn. Vâng, hôm nay em cũng chia sẻ về chăm sóc cái cây cam đường canh trong giai đoạn cuối năm này. Trước hết là những vườn cam mà bắt quả lại và những vườn cam mà khoanh muộn thì nên làm những gì để đem lại hiệu quả cao và để cho cái tỷ lệ sau này ra hoa được tốt và đậu quả được sai sau này. Tránh tình trạng khi cây mà trong quá trình khi mình bắt lại mà đem lại cái hiệu quả ra hoa không đạt, hoa thưa và hoa gầy, hoa yếu, và sau này đậu quả là kém, hoa teo và những đài hoa mà thụ phấn kém, quả không đem lại hiệu quả cao. Vâng, hôm nay em mới mời tất cả các bác cùng đồng hành video của ngày hôm nay. Thì hôm nay em chia sẻ về chăm sóc về cái cam đường canh trong giai đoạn cuối năm này và bắt lại những cái vườn khi cắt quả xong và nên cần xử lý những gì, và để kích thích cho những vườn cây mới để đem lại cây sẽ bật mầm hoa được tốt hơn. Vâng, thì bây giờ mời tất cả các bác và các bạn cùng đồng hành video và em chia sẻ trong video của ngày hôm nay, và những chia sẻ cũng như là kỹ thuật để chăm sóc làm sao cho cây cam đường canh cuối năm này. Trước hết là phòng trừ được về bệnh rụng lá này, ra hoa không đồng đều, và để cho quá trình khi mình thu quả xong cuối năm này để mình tiếp tục để bắt tiếp sang năm nữa, vụ quả nữa, thì mình nên phải làm những gì. Vâng, thì đây trước ống kính em cũng đang quay và chia sẻ gửi tới tất cả các bác nhé. Hầu hết trong năm của cuối năm 2024 này các bác ạ, riêng cam, kể cả cây ăn trái nào cũng vậy, trong cái thời gian cuối năm này cũng đang làm hoa và cũng đang phân chia tế bào để ra hoa. Đặc biệt cái đặc thù là cái cam đường canh nó khác thường với những cái cây ăn trái như vải và nhãn. Nó khác vì riêng cái cây cam đường canh thì nó lại được cái ưu điểm khi chỉ cần thời tiết khô hạn, mà thời tiết mà kể cả trong cái thời gian khi thu quả xong, và cây mà riêng cái đầu lọc, đây em chia sẻ riêng cái đầu lọc này mà hầu hết cái đầu bầm ngủ này hầu hết là không ra được lọc, thì kể cả các bác và các bạn vẫn xử lý, cây vẫn ra hoa bình thường, và sau đó mình sẽ chăm sóc theo cái chế độ và cung cấp dinh dưỡng vào thì cây vẫn ra hoa và đậu quả vẫn tốt. Thì để tốt làm sao thì mình sẽ phải bổ sung các dòng chất trong cái thời gian này, chẳng hạn như trong thời gian các bác mà vừa thu quả xong trên cây 50% quả, thì bây giờ hiện tại trên mầm cây mà vẫn còn rất như là nhiều cái mầm ngủ, mà những cành và lách và nhiều cành đá vẫn rung rinh và rất khỏe, để mình bắt lại để đem lại cái tỷ lệ để sang năm 2025 ra hoa tốt hơn. Thì đa số trong thời gian này khi các bác mà khi thu quả xong là các bác xử lý luôn, riêng để đem lại cho cái cây cam mà khi bắt lại thì mình đem lại cái tỷ lệ mà cây sau này ra hoa được đạt và đậu quả cao. Thì trong cái thời gian này riêng mà cái cây khi bắt lại bao giờ cái dinh dưỡng là vẫn thiếu hụt, thì quá trình khi là các bác đã cắt quả xong thì các bác lên và khoanh trước hết là khoanh ở dưới thân cam. Đây em chia sẻ nhé, đây là gốc bưởi và bưởi dại, là thuộc dạng cây cam này là cam chỉ, thì mình sẽ khoanh những cái thân cấp 1 này, cấp 2 này, như cây to này thì mình sẽ khoanh cái cấp 2 này để mình xếp nước. Cái tỷ lệ xếp nước thì đem lại cái hiệu quả cao hơn, thì để mình vắt cho cây, cắt cây và cũng là cho để khoanh ấy, là để cho cây về chế độ ngủ nghỉ và để phân hóa mầm hoa. Khi trong quá trình khi cắt quả xong, cái thời gian này hôm nay cũng rơi vào tầm khoảng gần cuối tháng rồi, tháng 12 rồi, chuẩn bị là cuối năm chỉ có mấy ngày nữa thôi là sang xuân 2025 các bác. Thì mình muốn bắt được cái vườn cam để đem lại hiệu quả cao thì mình sẽ làm các bước sau. Cắt quả xong thì các bác lên khoanh cho em, một là khoanh mở cho nó ok đi, khoanh mở nhỏ thôi, 1 ly nha các bác nhé, khoanh hết. Vì cuối năm này về cái mùa xuân chuẩn bị sang xuân rồi thì cái thời tiết này không sợ như tháng 10 và tháng 11 và tháng 12, bây giờ cuối tháng 12 thì để sử dụng thì mình sẽ khoanh mịn mà khoanh bóc, mà khoanh bóc nó bé mạch để bóc ra thì tỷ lệ cây mới xếp nước được tốt. Riêng xếp nước càng tốt thì đem lại tỷ lệ cây phân hóa càng cao. Thì quá trình khi mình đã khoanh gốc rồi thì mình sẽ kết hợp là mình sẽ phun trên thì đa số là những cái lá già này nha các bác nhé. Cái lá già của mình đã già hết rồi, đa số là cũng đang chuẩn bị là nếu mà có tác động về thời tiết mà thúc phân vào nó sẽ là đầy đầu
một ra hoa hai ra lọc. Đấy, quá trình đấy khi để mình làm bông hay làm độc thì trong quá trình trong cái thời gian này thì các bác khoanh rồi và quay lại là các bác phun ủ hoa cho em nhé. Phun ủ hoa thì các bác nên phun. Và cái dòng Lân Tâm 6 về cái riêng cái cam đường canh, quá trình khi nuôi quả cũng bị suy kiệt về dinh dưỡng và rất chi là mất dinh dưỡng ở trên cây. Thì để cây để hồi phục lại và để cho cây chuyển hóa và để ủ hoa được tốt thì bắt buộc là mình phải cung cấp chất vào và để tạo cái điều kiện cho cây đủ chất thì cây mới chuyển hóa và ủ hoa được. Thì trong cái thời gian này thì các bác nên phun Lân 86 cho em, vì lân nó rất tốt để cho cây. Vì trong cái gói Lân 86 là của nhà sản xuất là trong cái thời gian để phun ủ hoa này thì đa số là đem lại cái tỷ lệ là để cho cây phân chia tế bào để ủ hoa. Thì Lân 86 là các bác phun Lân 86 là một cây siêu kiệt hay là cây vừa vừa để cung cấp thêm chất là các bác Lân 86 các bác cộng với vi lượng cho em để cung cấp chất thêm để cho cây thêm dinh dưỡng để cây chuyển hóa và đủ dinh dưỡng để chuyển hóa hoa ra rễ và sau này và ủ hoa. Thì Lân 86 các bác phun vào tầm cho em, các bác cứ phun lần đầu các bác phun đậm đặc vào quanh rồi phun đậm đặc như của nhà sản xuất ấy, phun vào để cho cây chuyển hóa tốt. Để cây mới chuyển hóa nhanh thì các bác tầm có khoảng 7 ngày các bác phun một lần nữa. Thì riêng Lân 86 thì nó cung cấp về cái chất để cho nó cây nó ủ hoa và sau này chuyển hóa hoa rất dễ. Và các bác chỉ cần cộng một lần vi lượng đầu tiên để cho cây đủ chất để cây chuyển hóa. Vì cây của mình là thuộc dạng cây bắt lại các bác nha, thì cây nó không khỏe mà cũng không yếu, cây trung bình yếu và khỏe thì các bác riêng cây khỏe thì các bác thường là những cái cây mà năm vừa rồi không có quả mà nuôi dưỡng về bộ lọc thì buộc là phải theo quy trình thì thường là phun là MKP và ra hoa cục thì đem lại cái tỷ lệ là cây sẽ xếp nước và cây sẽ ra hoa trong thời gian là cũng có thời gian để phun và để cây nó sẽ sau này ra hoa được tốt hơn. Nhưng cái cây bắt lại em đang chia sẻ về cây bắt lại thì mình nên bổ sung thêm vi lượng để cho cây cung cấp đủ chất và phun Lân 86 cho em thì cây sẽ chuyển hóa hoa rất dễ sau này. Và trước hết để cho cây ủ hoa thì riêng Lân 86 thì nhà sản xuất đã sản xuất ra riêng cái dòng Lân 86 để cho cây chuyển hóa và ủ hoa tốt và đủ trong cái dinh dưỡng thì mình sẽ cộng thêm về vi lượng để cho cây đủ chất để khi cây để chuyển hóa hoa sau này. Thì các bác trong cái thời gian này cũng ngắn rồi thì để mình muốn siết nước được những cái cây cam để đem lại hiệu quả sau này ra hoa là tốt thì bắt buộc là mình phải phun dày lên một chút các bác nhé. Phun dày lên thì những cái bộ lá thì các bác khoanh không các bác phun. Thì trong thời gian này thời tiết thì nó ấm và ẩm cũng cao, không khô hạn như trước rồi, cũng rét thì rét trung bình các bác. Thì riêng cây cam thì trong cái thời gian mà cuối đông này cũng rất chi là nhiều cây cam mà nhất như cũng là em cũng chia sẻ luôn là cũng nhiều, rất chi là nhiều vườn, kể cả bộ lá bộ lọc cây cam già thì giờ phút này cũng nhiều nhà vườn mà không phun được cái phòng chống nấm sương mai tháng tư và giá rét thì đa số là bây giờ nhiều cây cũng rụng lá trụi hết cả lá cơ. Thì trong khi đông này riêng cây bắt lại thì là các bác cứ phun, sau đó thì sẽ cây tầm có khoảng lần 2 lần 3 thì các bác nên phun nấm. Thì vì trong quá trình thì mình riêng cây thu quả xong thì quá trình đấy thì mình đã phun nấm và phòng trừ các côn trùng rồi, và cũng như là để nuôi quả đến lúc khi mình cắt xong thì trong cái thời gian này là các bác lần đầu tiên là các bác chỉ cần phun về Lân 86 và cộng vi lượng và khoanh xuống cho em. Thì tầm cỡ khoảng 7 ngày sau thì các bác sẽ phun tiếp là Lân 86 cho em và sau đó sẽ cộng nhạt, có thể là xem cây và xem thời tiết thì mình sẽ cộng nhạt thêm MKP để cho xếp nước thêm. Còn riêng cây yếu thì không cần thiết về MKP vì cái MKP nó sẽ xếp nước năm 234 nó sẽ xếp nước những cái cây để làm sao đem lại cái tỷ lệ cây nó cứng ná lại. Thì trong quá trình lần 2 thì các bác mới lên cần là cộng thêm MKP nhạt ra cộng với Lân 86 để phun. Bước ban đầu là các bác sẽ cộng chỉ đầu Lân 86 để cho cây vừa hồi phục và cũng là để thêm chất thì các bác phun vi lượng vào để cho cây nó chuyển hóa và ủ hoa tốt hơn. Thì đấy là cây mà cây cam bắt lại em chia sẻ. Còn riêng những cây cam mà vừa rồi là các bác xử lý để đem lại cây đến giờ phút này chuẩn bị là đẩy hoa và ra hoa. Cái quá trình năm nay cái thời tiết là nó ban ngày là ấm đấy, còn ban đêm nó là sương và giá và rất chi là khắc nghiệt đấy, chứ không phải là thời tiết tốt đâu. Tuy rằng nó không có rét độc rét hại nhưng mà đem lại
cái thời tiết ấy là đem lại những cái bất lợi cho những cái cây trồng, thì đã phải chống chọi thời tiết. Trong thời gian những cái cam trong cái thời gian này đầy cây là phải bị ảnh hưởng về bị rụng lá rất nhiều trong quá trình khi là ngủ nghỉ, cũng thời gian cũng lâu. Thế cho nên là các bác này, trong cái thời gian ngủ nghỉ là các bác là phải phun, trước hết là phải lấm cho em. Thường em chia sẻ để mà lấm chống chọi được với thời tiết tốt và chống chọi với cái thời tiết bây giờ sương giá, thì các bác chỉ có dùng Zisumin của hãng công ty Syngenta là hàng tốt nhất để phòng sương và phòng thời gian trong mùa đông này, để cho cây cam. Trước hết là riêng cái phun cái lấm mà của thằng Zisumin của công ty Syngenta ấy, thì nó vừa chất là Martensine và Mancozeb, và hàng của chuẩn của công ty, đem lại phun cây, còn cây làm cho quang hợp và cũng xanh ra, và cây phát triển rất tốt và phòng bệnh rất tốt trong cuối đông này. Thì để mà phòng được tốt, chịu tốt thì các bác dùng về cái Zisumin, còn không nữa thì các bác sẽ dùng như một là nhép để chống sương cũng tốt, nhưng mà riêng dùng nhép thì để phòng chống sương và chống chọi thời tiết, thì riêng để mà trụ được trong cái thời tiết mà khắc nghiệt, chỉ Zisumin để phun vào cho cái cây cam đường canh để cho chuẩn bị ra hoa năm tới đem lại hiệu quả cao, thì bắt buộc là phải phun một cái vụ cuối đông này, các bác nên phun 1 đến 2 lần cho em, thì để đem lại cái tỷ lệ phòng sương, chống giá rét này. Thì cái tình trạng mà năm nay ấy, thì hầu hết là nhiều cây tầm này bây giờ rụng lá rất nhiều, mà nhiều cây còn rụng trụi hết cả lá cơ, vì cái sức sống của cây là trong bản thân của cây cam nó không như là đồng đều. Tất cả những trên vườn những cây nào nó khỏe và kháng bệnh tốt, không ảnh hưởng gì thì không sao rụng, kể cả mình xử lý, đa số mình xử lý khoanh để mình xiết nước để cho cây ủ hoa, và sau này ra hoa thì bắt buộc là mình phải phun cái dòng lấm tốt. Chỉ cần gặp cái thời tiết xấu thôi các bác ạ, thì cây cam tự yên đang xanh tốt thế này và sẽ đem lại cái tỷ lệ rụng lá rất nhiều nhé. Và đây các bác các bạn nhé, đây khi mà gặp cái thời tiết xấu ấy, thì hầu hết trong cái thời gian này của mấy hôm nay ấy, thời tiết ấm thật, nhưng mà đêm sương đây mà những cái bộ lá mà nó rụng xuống nền đất là rất nhiều với cam đường canh trên cây ấy, thì đa số là khi cây nó rất khỏe, nhưng mà khi mà chống chọi với thời tiết ấy, mà mình xử lý thuốc mà mình phun và mình khoanh rồi ấy, thì cây nó sẽ bị mất cân bằng, nó sẽ không còn cái chế độ mà cây sinh trưởng bình thường nữa, mà chống chọi thời tiết thì nó sẽ kém, vì nó không đủ nước và dinh dưỡng để nuôi thân nuôi cây. Để chống chọi thì bắt buộc là riêng mình trong cái thời gian khi khoanh, mà trong cái thời gian mỗi năm chỉ có 1 đến 2 lần là các bác nên phun về để phòng. Trước hết là phòng về lấm, về thời tiết khắc nghiệt, để cho cây cam này đem lại cái tỷ lệ sẽ nuôi dưỡng bộ lá, giữ bộ lá được tốt. Khi cây cam mà khi mình xử lý là riêng bộ lá, cây năm đầu tiên hay là cây bắt tiếp năm nghỉ, thì riêng bộ lá khi mình xử lý mà cây rất xanh tốt, thì khi riêng cái bộ lá nó sẽ quá trình khi mình xử lý, mình khoanh là 1, làm rễ là 2, 3 nữa là mình sẽ phun thuốc ấy, thì tỷ lệ sau cây nó sẽ xiết nước và sẽ mo xuống để cho cây ngủ nghỉ tốt, thì bộ lá nó sẽ xuống tầm có khoảng 10-20%. Lá rụng xuống là cái bộ lá bên trên cây là nó phải dày, phải đủ, thì rụng xuống 20% là cây tầm đấy là đã xiết nước và tương đối là đầy đủ. Nhưng mà trong quá trình, trong cái thời gian khi ngủ nghỉ là mình phải phun thuốc lấm rồi, thì cây khi mình xiết nước thì nó vẫn xuống lá, nhưng mà xuống lá cái vừa phải thôi, thì đem lại cây lúc đấy là mới đạt. Còn những cây mà mình không xử lý, mà mình không phun lấm lên ý, đa số đây là do thời tiết nó đem lại cái lấm mà bị ảnh hưởng cho cây cam trong cái cuối năm này. Thì cái sự chống chọi với thời tiết thì trên cây trồng nào cũng vậy, thì riêng cái năm mà nó khắc nghiệt sương giá nhá, mấy hôm nay các bác sương giá đem lại cái tỷ lệ cho cái cam là thời gian này đa số này nó rụng hết cả lá xuống đây nhá. Thì em đang quay cái chỗ nhà vườn cũng bảo em là xem để khắc phục thì nó thật ra thì để sử dụng và các dòng thuốc để tốt hơn nữa thì các bác nên dùng Zisumin cho em, phun về trong phòng chống sương mai và than thư và da rét rất tốt. Và kết hợp thêm là những cây yếu thì mình sẽ phun về các dòng thêm về cái cung cấp về vi lượng vào để cho cây nó sẽ chống chọi với thời tiết tốt hơn. Và khi những cái cây cam mà khi bộ lá nó rung rinh mà đã 1 năm nghỉ rồi,
Thì trong cái thời gian này là cái dưới nền sẽ rụng một số lá như tầm khoảng 20% các bác, và mình so với bên trên lá số nó sẽ rụng lá già, chứ không thể nào rụng được cái lôm côm mà lá trên đầu ngọn và lá dưới nền nó rụng thì là do là lấm rất, nó là do lấm ấy gây ra. Còn khi mà cây cam mà chống chọi thời tiết thì cuối năm này chăm sóc cho cây chuyển hóa hoa sau này, trong thời gian này cũng đang chuẩn bị để thúc hoa và phun kích hoa cho cây cam rồi. Không biết nhiều vườn trong thời gian này cũng những vườn yếu, những vườn cam yếu thì các bác nên thúc luôn, vì yếu bây giờ đa số cái thời tiết này cũng nhiều cây nó cũng là lất nanh và cũng ra bông hoa chén nữa rồi. Thì trong thời gian khi yếu như này là các bác mà kết hợp với thì thời tiết xấu nó cũng đang ra rồi thì các bác nên thúc để thúc phân làm sao cho nó cây để bật ra dài những cây vườn yếu. Còn những cái vườn cây khỏe thì giờ phút này đa số ngày mai nó ra, nó sẽ ra những cái đầu bông kẹp hoa rất nhiều, hoa lách rất nhiều, thì ngày mai ra hoa cục. Đặc biệt là trong cái thời gian này khi chuẩn bị để phun cái cho cây để chuyển hóa ra hoa, thì trong thời gian này để muốn tăng cái tỷ lệ thêm, trước hết là về hoa và kích thích cây ra hoa. Cây cam đường ở vì em đang chia sẻ về cái cam đường là nghỉ 1 năm là chuẩn bị thúc ra hoa rồi, thì trong thời gian này mình nên bổ sung trước hết là phun và kích. Thì riêng mình đã khoanh và cây đã đủ tuổi để đến khi mà chuẩn bị lứt thì là trong thời gian là khi các bác riêng cái cam đường canh thì các bác chỉ cần giữ ẩm gốc cây khỏe nha. Còn những cây vườn cây yếu thì nên bổ sung về vi sinh để làm sao gì cây cam lai mai nuôi được quả được tốt ý. Bắt buộc là riêng cái cây vườn yếu là bắt buộc mình phải kéo theo cái lá lèn, theo cái lá lộc để ra hoa kẹp thì cây nó mới đem lại tỷ lệ sau này, chống tình trạng này sẽ bị nếu mà không đủ lá, không đủ lộc, cái cam đường canh nó sẽ 1 năm trời nó sẽ đem theo là chuẩn bị lên màu lên mã, nó sẽ đem lại thành cam rươi rất nhiều, vì bộ lá thiếu quả trên cây, vì cái quả cam nó mỏng nhiều, rất chỉ cần nhiều nước mà rất chi là cần nhiều dinh dưỡng, vì cái bộ lá nó rất cần thiết cho cây cam khi để quang hợp cũng như là để khí thở cho cây cam nuôi dưỡng từ thân đến án cảnh để vào nuôi quả. Thì riêng bộ lá rất quan trọng trong cái thời gian khi bắt đầu ra hoa. Cây nào mà thiếu lá là các bác phải thúc thật phân cho em. Một là cây nào thiếu lá các bác cứ cho em về Việt Nhật cho kéo hoa dài ra, kéo hoa dài ra. Trước hết là mình phải kéo hoa dài có lá thì sau đấy cây đấy mới nuôi quả được. Còn riêng một cái bộ lá mà thiếu lá là các bác cứ tính cây này sẽ ngày mai sẽ bị bung rơi rất nhiều, đem lại cái năng suất là thấp và chất lượng cũng vậy, mẫu mã cũng vậy. Khi cái bộ lá kém mà cây yếu thì thường thường đã đem lại kéo của mình xuống là bao nhiêu cái vấn đề, như một là về năng suất này, mẫu mã này, chất lượng này, nó sẽ kéo xuống tụt xuống. Như riêng cái cam đường canh này nó còn thấp thoát rất nhiều về vấn đề khi mà không đủ sức nuôi, nó còn bị bung và rươi. Cho nên là khi cái cây cam đường canh chuẩn bị cái nền tảng, chuẩn bị thúc hoa thì em hôm nay em chia sẻ nó rất cần về rất là yếu tố thời tiết khắc nghiệt, thì các bác là phải phun nấm trừ bệnh tốt, chống tình trạng là cho cây hạn chế về bị lấm và lá và rụng lá nhiều. Thứ hai nữa mà cây nào yếu bắt buộc là các bác phải thúc để cho cây ra lọc kẹp hoa lá lèn thì mới đem lại ngày mai nuôi quả được tốt được, chống tình trạng bị bung rơi. Thì dưới gốc thì các bác khi thúc hoa là các bác cứ thúc thoải mái thì cho hoa dài ra. Bây giờ không như trước bảo là phải là cây là phải ra hoa biết, nhưng hoa biết thì thường thường là cây em chia sẻ nhé. Đây như đây hôm nay đến nhà vườn em chia sẻ thì bảo lên để thúc nó ra đây, cành lá phải rung rinh thế này thì nó cái bộ lá từ trên xuống dưới em soi cho các bác đây nó cũng rất dài, gần 1 mét cơ, thì có thể là ra nó sẽ ra hoa ở trách này và trên này nó ra bông. Đấy, tùy theo cây, tùy theo vườn này mình xử lý. Thì như cái này mình không cần phải lọc, chỉ cần 1-2 lọc thôi, kẹp theo đài hoa. Còn riêng mà những cái cây mà nó trụi lá, cái cành lá mà nó thiếu các bạn thì bắt buộc, mà ra hoa trẻ các bắt buộc, những cây chưa trụi nó bắt buộc là mình phải thúc làm sao cho kẹp lọc đi. Đây bác bảo là kẹp lọc thì khó giữ, nó thật ra thì vẫn là dinh dưỡng khi mình để cho ăn từ lúc mà làm hoa này, hoa bắt đầu kích ra hoa là một. Hai nữa là khi đậu quả là mình phun các chất. Thì để cái video sau em sẽ chia sẻ về các chất, về các chất điều hòa sinh trưởng, các chất để giữ quả, làm quả cho lớn nhanh thì em sẽ chia sẻ cái video sau. Nhưng trong cái thời gian này đi từng bước một các bác, mình sẽ chăm sóc từ cây cam khỏe đến cam yếu mình nên bổ sung những gì
Chẳng hạn những cái vườn mà yếu trong thời gian mà bây giờ nó đang có biểu hiện thời tiết này đang đòi ra hoa là các bác phải thúc rồi. Các bác cứ thúc đi, cho trước hết là về cái vi sinh nó cái dễ kích mạnh vào, và các bác phun lên trên. Thì em vẫn chia sẻ là thôi mình phun lên để cho cây vừa dưỡng hoa vừa kéo ra lọc, thì nay mai có bộ lọc ấy, kể cả nay mai cái cảnh này, còn không những cây lá nó không có, là mà ít lá thì các bác không chăm được cái lá lèn ra, thì nay mai cái cây nó nuôi quả nó sẽ bị bung beo rất nhiều nha các bác ạ. Thì em chia sẻ luôn, thì để làm sao được tốt thì trong cái quá trình cái vườn yếu, em chia sẻ vườn yếu là các bác bây giờ thời gian này cuối năm rồi, nhiều vườn cũng đang báo hoa rồi, mình nên thúc phân luôn. Đã báo rồi thì mình phải thúc, chứ mình không kìm hãm được. Còn đến lúc khi mình nó đã ra mà nụ bằng cái đầu đũa mà lá lọc không có, thì tỷ lệ lai mai sẽ bị bung rươi, cây kiệt sức, không nuôi được quả. Thì trong thời gian này là các bác cứ thúc đi. Còn thời tiết là quyết định, nhưng mà đang nói là khi mình cứ thúc đi, đủ chất đi cho cây ăn đi, làm sao trong thời gian này khi đã nứt rồi mình nên thúc, để thúc cho cây làm sao để cho ra hoa luôn. Thì để kẹp lọc hay không, thì để kéo lọc hay không là do mình. Trước hết là riêng dưới gốc là các bác nên rắc vi sinh, và khi nó rắc vi sinh được khoảng 3 đến 4 ngày 5 ngày là các bác tương Việt Nhật cho em thúc nước đẫm vào để cho kéo lọc ra. Khi đã kéo lọc ra, và trong quá trình đấy các bác đấy là dưới gốc, còn bên trên là các bác nên phun bên trên cho em kẽm. Đầu tiên kẽm vào, vì cái cây không cần phải 10/10 nữa, vì hoa của mình nó quá dày rồi, thì các bác không cần phải 10/10. 10/10 đa số thì chỉ những cái cây vườn cây mới và cây khỏe mới cần thiết cho cây, như để là nuôi dưỡng cây hoa nó tốt hơn. Nhưng mà mình không cần thiết nó nữa, mình sẽ cho kẽm và bo vi lượng vào để mình nuôi dài ra, khỏe ra, lộc khỏe ra. Thì kể cả nay mai thì trên một cái bông hoa nó kéo tầm khoảng 3 hoa, nhưng mà sẽ lọc nó kẹp theo, thì các bác sẽ phun kẽm. Cái kẽm này đem lại cái tỷ lệ là riêng để nuôi hoa và nuôi cành độc rất tốt, và sau này đậu quả rất tốt sau này. Và quá trình khi thành quả con, hoa lở đã tàn tầm có khoảng 70% hoa tàn, là các bác phun về cái đậu quả. Em muốn chia sẻ về hàng của tàu, em muốn chia sẻ đấy, và phân tần và vi lượng combi GA3 em vẫn chia sẻ trên kênh cũng từ năm ngoái năm kia rồi. Gửi tới tất cả các bác phải phun rất hiệu quả. Phun 5 ngày quả lớn vù vù, và tỷ lệ sau đó là mình sẽ xử lý phun trên, khoanh dưới đa số, và phun xiết nước bên trên. Kể cả lọc dài bằng mấy, đủ chất, quan trọng là chất dinh dưỡng để cho cây đỗ quả sau này. Quan trọng là cái chất để cho cây nó nuôi dưỡng và nuôi quả. Đủ chất thì riêng quả là ít khi bị dụng các bác nhé. Thì trong quá trình khi từng thời đoạn một để mình tự xử lý. Còn hôm nay em chia sẻ là gửi tới tất cả các bác ấy, là mình sẽ khắc phục những cái vườn cam cắt quả xong, để mình khắc phục những cái dòng phân nào để phun vào cho cây. Trước hết là để cho cây chuyển hóa và phân hóa mầm hoa, ủ hoa và phân hóa hoa sau này. Và những cái vườn cây mà thời gian này đã yếu và cũng đang ngủ nghỉ một năm, mà trong thời gian này nên kích hoa như thế nào đem lại hiệu quả cao. Nên những vườn yếu để đem lại sau này chống tình trạng bị bung và rươi. Riêng cây cam đường canh thiếu lá là bung rươi, là cây yếu là bung rươi rất nhiều. Và những cây cơ khỏe mà năm mới này bắt mà cành lá lọc lá trong dinh thì cần chăm sóc những gì thì em chia sẻ rồi. Thì nên trong thời gian này mà rất quan trọng của năm nay, thời tiết ngày thì nắng ấm các bác, kể cả em vậy là mặc quần áo bình thường, nhưng đêm nó giá và cũng buốt, nhưng mà lại có sương. Tỷ lệ năm nay nó khắc nghiệt nha. Nhiều cây cam hiện tại bây giờ em chia sẻ trước trong video là cũng nhiều cây rụng lá rất nhiều của nhà vườn. Thì quá trình trong cái thời gian để khi mình chống được cái chọn về thời tiết này, bắt buộc mình phải phun nấm vào, tuyển chọn các dòng nấm tốt để phòng cho cây làm sao chống được cái bệnh sương mai tan thư và bị bệnh sương muối để đem lại hiệu quả cao. Vâng, thì hôm nay em cũng đi chia sẻ và cũng gửi tới tất cả các bác một video chăm sóc cây cam đường canh. Trước hết là khoanh và để ủ hoa tiếp cho cây cam bắt lại, và kích thích cây ra hoa, nhưng cho những cái vườn cây cam đường canh yếu đem lại hiệu quả cao. Và những cây cam khỏe chuẩn bị để kích ra hoa thì phun các loại thuốc đem lại cho cây, trước hết là về phòng chống nấm và đem lại hiệu quả cao trong cuối năm 2024 và để sang năm 2025 để đem lại cho cây ra hoa thuận lợi và phòng chống được sâu bệnh được tốt hơn, và ra hoa được đạt hiệu quả, và phun các dòng dưỡng chất nuôi quả, đậu quả được tốt, phòng tránh được trong vấn đề là quả non rụng hàng loạt, và sau này cũng như là tạo điều kiện cho cây cam yếu để ra lọc, ra lá, ra cành đạt hiệu quả, để nay mai chống được cái bung và rươi cái cây cam đường canh.
Vâng, thì hôm nay em cũng đi chia sẻ gửi tới tất cả các bác một video trong của ngày hôm nay. Các bác xem video cũng tham khảo và cũng như ứng dụng trong cái vườn nhà mình, làm sao để mình làm và cũng như là để quan tâm cái vườn nhà mình để chăm sóc để đem lại hiệu quả cao sang năm 2025, để cái cam nó được phát triển và nuôi quả được tốt hơn và thu nhập đem lại cái giá trị kinh tế của cây cam đường canh cũng như là cái cam khác, đem lại cái chất lượng và số lượng quả cam và mình thu nhập được mới được giá cao các bác nhé. Vâng, thì bây giờ em xin phép dừng video, hẹn tất cả các bác các bạn một video sau.